Morning, everyone. Chào quý vị. We are a month away from having a Chanchi for mid-year Chanchi. Khoảng một tháng nữa, chúng ta sẽ bắt đầu cái thiền thất. The Chanchi is an intensive meditation retreat training. Cái thiền thất là một cái phương pháp tu thiền rất là gắt gao. We begin on May the 2nd, hình như là đầu tháng 5, tức là ngày tháng 2, ngày 2 và tháng 5 đó sẽ bắt đầu cái thiền thất. We begin on May the 2nd, and in the summer, the Chanchi is only 3 weeks. This year in December, we start a 7-week Chanchi. Mùa hè đó, trời nóng, thành ra chúng ta chỉ ngồi thiền thất chỉ 3 tuần thôi. Mùa đông á, tháng 12 năm này sẽ tổ chức 7 tuần thiền thất. So it's the first time this year we'll be doing 7 weeks of meditation retreat. And during this meditation retreat here, cái thiền thất như vậy, we meditate from 3 in the morning to midnight. Thiền thất như vậy là ngồi thiền từ 3 giờ sáng tới 12 giờ đêm. Yes, I know. It takes a lot. It hurts a lot. Ngồi như là đau đớn dễ sợ lắm. If you think that sitting here for an hour on Saturday mornings every week is bad, wait until you go do a Chanchi, you see. Cái vị tưởng tới đây ngồi thiền với ở chùa 1 tiếng là khó khăn quá trời. Bữa nào thiền thất mới thấy phải ngồi cả ngày luôn. So people come, and then few people are very gung ho. They say, "Oh, I can handle it. You know, I've been meditating for 10 years, 20 years. That's no problem." Người nói gì đâu mà sợ. Tôi đã thiền từ 10 năm, 20 năm tới ngồi ngày chạy ngay. They can't even last one day. Actually, when I first practiced meditation, thực ra lúc mà thầy bắt đầu thiền đó, học thiền đó, tập thiền đó, I was able to sit for about 3 hours. Lúc đó thầy có thể ngồi được 3 tiếng đồng hồ straight. Okay? Ngồi 3 tiếng đồng hồ liên tiếp. So I felt pretty good. I said, wow, there aren't many people who can sit for 3 hours. Đó thích thú lắm, tự hào nó nói. Thế gian này bao nhiêu người mà có thể ngồi được 3 tiếng đồng hồ. Especially so quickly too. Nhất là sau khi tập thiền mới có vài tháng là được ngồi được 3 tiếng đồng hồ. I was able to get there within like maybe 3-4 months after practicing meditation. Turns out that my master's temple in the city 10,000 Buddhas, hồi đó không có thầy. I had no teachers, and therefore I practiced everything from reading books. Hồi đó chỉ là đi nghiên cứu sách, xong ngồi tự thiền vậy thôi, tự luyện vậy thôi. I couldn't find any classes, meditation class. Không kiếm được cái chỗ nào mà dạy thiền được hết. So I was practicing at home, thành chỉ luyện ở nhà thôi. And then, so when my master's temple had this meditation retreat, it's called beginner's meditation. Thì lúc đó thì chùa Ngài Tịnh Hóa đó mới có một cái chương trình gọi là giới thiệu thiền. So 3 days, okay, 3 ngày thôi. Back then they only had 3 days meditation retreat. Hồi đó cái lớp thiền này là tháng 11. The rationale is that it's like in November, October, they have a 3-day meditation retreat, because in December they have a chant retreat. Tại sao có lớp thiền căn bản như vậy? This introduction to meditation, they say, is only 3 days, có 3 ngày thôi. In order to teach us the fundamentals of meditation so that you can do a retreat in December.
tới thiền, tập thiền 3 ngày như vậy để học cái căn bản để mà có thể tham dự cái thiền thất lúc tháng 12, 1-2 tháng sau. So we have the same format, cũng tương tự như vậy. For 3 days, we get up at 3 and then we go to bed at midnight. Thì 3 ngày, mặc dù 3 ngày thôi đó, cũng là bắt đầu thiền lúc 3 giờ sáng, xong rồi 12 giờ đêm là đi ngủ. And 3 days, you can imagine a lot of people came. Rất nhiều người tới tham dự. Actually, so many people that since I was the first time I participated, they pushed me all the way to the overflow rooms. Nhiều người tham dự quá, thành ra cái Phật điện lớn á, thì hết chỗ rồi, thành phải đưa vào cái phòng nhỏ nhỏ. And so I was very gung ho. I said, wow, this is cool. I'm gonna show people. You sit 1 hour and we walk for 20 minutes. Mình ngồi 1 tiếng đồng hồ, xong đi nhiễu 20 phút. And then you come back to your seat, sit for another hour, and you walk for 20 minutes. Cứ ngồi 1 tiếng, xong đi bộ 20 phút, ngồi 1 tiếng, đi bộ 20 phút. Okay? Sounds simple, right? And I can sit for 3 hours already. Ở đó thầy có thể ngồi được 3 tiếng liên tiếp rồi. Piece of cake. Dễ sợ lắm. Right? So I sat down and I said, this is too easy. Ngồi xuống thầy, cái này dễ quá. This is not challenging enough. Cái này nó quá dễ đi. So what did I do? I said, usually when I practice at home, it's carpeted. Ở nhà ngồi nơi cái thảm thôi. It's about the same thickness as this thing here. Maybe slightly thicker. Okay? Mỗi ngày luyện thiền đó, là ngồi trong cái thảm. Cái thảm nó dài hơn cái này, cái thảm quý vị ngồi tí xíu thôi. And at my master's temple, they have those tatamis. Mà chùa Ngài Vạn Phật, cái thiền đường thì để mấy cái tatami, mấy cái thảm của người Nhật đó. Those are excellent things for meditation because it's air underneath. Rất tốt. Tại sao như vậy? Không khí nó ở dưới đó, nó luồn vào dưới đó. So you have aeration. It's very good. Excellent. So I said 3 hours. And then this is 1 hour. This is a piece of cake. It's so boring. Mình nghĩ là nó dễ quá. So I said, let's make it interesting. Thầy mới nói thôi, mình tự thách mình đi. Everyone who went there, những người tới tham dự đó, every single person would sit on a cushion. Tất cả mọi người đều ngồi trên một cái gối nhỏ nhỏ. Those meditation cushion, you know, it's about this thick, about 1 inch thick. Okay. And look around, say everyone's sitting on meditation, on a meditation cushion. Since when I was younger, I like to show off. Hồi lúc còn trẻ đó, 20 năm trước đó, thì thích lòe lắm, thích khoe lắm. So I look around, say everyone's sitting on a meditation cushion. I will not sit on a meditation cushion. Mình làm gì? Mình nổi bật bằng cách nào? Mình lòe bằng cách là mình không ngồi trong cái gối. Okay? First time coming to a meditation class. Lần đầu tiên để tôi học một lớp thiền. Okay? First time to something called intro to meditation. Lớp thiền, tới tham dự lớp thiền gọi là lớp thiền cơ bản thôi. Okay? Never sat on a tatami before. Chưa bao giờ ngồi cái tấm tatami hết đó. And what did I do? I had to sit on the tatami directly as myself. Thầy quyết định ngồi cái tatami đó, without any cushion, just to show off. Để mình khoe. And guess what? What I didn't realize, so thầy cũng biết đó, kể câu chuyện mà chắc chắn bà cụ sẽ rất thất vọng với sợ. Sao ông thầy sao mà ngốc như vậy được? I know the lady back there, she'd be so disappointed. She said, I thought this guy is smart. The master is wise. No, not at all. I don't know.
And the one more complication, một cái vấn đề khác nữa. Since I was the beginner, hồi đó mình là người bắt đầu. So what did I do? They pushed me all the way to the corner. Thành ngồi thấp nhất, cái chỗ mà tệ nhất. And usually it's riffraff. Ở đó toàn mấy người cùa quạng không. Okay? Because they know each other, họ biết nhau. They know these people have been coming, therefore they get the good seats with each other. Thành cái chỗ tốt là ngồi chung với nhau. Còn mấy người mới tới ngồi phía xa, ngồi trong góc ấy. So the newcomers and the unproven people, they shove us to the corner, in a small room. Thành được tới cái phòng nhỏ mà ngồi mấy người Basiloco ngồi với nhau. And next to me is a guy in the office. Bên cạnh thầy có một cái ông đó là làm trong văn phòng chùa Vạn Phật. He's this big from Malaysia. Ông nó từ Mã La Á tới. Okay. Mập tù lù à. Okay. And he said, look at me and says, your first time? Ông nó gặp thầy nói lần đầu tiên đó. Yeah. Me too. Ông kêu tôi cũng vậy. I don't meditate. I come here just to see you guys. And tới đó, I usually am so busy in the office. Now this is my first chance to come and learn and meditate. Không là tôi làm văn phòng chùa Vạn Phật á, bận rộn dễ sợ lắm. Thành có cái giờ thiền này, tôi muốn thiền. I really love to meditate. But I'm here to give me a chance to practice for 3 days. And bỏ 3 ngày để mà thiền, đừng học thiền từ đó sao? Ở là 2-3 năm trời không có thiền. He's been staying at the office for 2 or 3 years now. He doesn't meditate. Now he decides to meditate. Bây giờ muốn học thiền. So he says, I'm here 3 days now để ngồi tu thiền với nhau. So he sits right next to me and we meditated. Okay. Bước đầu thiền. Hello. Gõ. That means work hard. Okay. Gõ 3 cái. And I sat there, ngồi đó. 5 minutes later, 5 phút thôi, it's starting hurting. Có 5 phút cái chân nó bắt đầu đau rồi. Okay. And then the guy next to me, that office man, he started moving like crazy. He started stretching his legs. 5 phút ông kia bắt đầu ông duỗi chân ra. And then one leg, and then the other. And then, you know, when the legs are like this, it's not comfortable. You have no back support. And then you start leaning back. Rồi mình lưng nó mỏi, ngồi thẳng được chống hai tay. And then he looked at me, and he started sighing, bắt đầu thở ra thở vô. And then he looked around. So the guy is moving constantly. Thành cái ông đó, ông ngồi, ông nhúc nhích. And then he's sighing, rồi thở vô, thở ra. And guess what? And so after 5 minutes, you remember the 5 minutes started, the legs started hurting. Once the legs started hurting, một khi mà cái gì nhớ, một khi mà cái chân mà 5 phút sau chân bắt đầu đau á, another thing that happens, bắt đầu cái bàn tọa nó đau. Then I found out that the bottom begins to hurt. Because you sit straight on a tatami, for the first time, it hurts. Thầy cam đoan quý vị, những người nào mà ngồi cái tatami lần đầu tiên, cái bàn tọa, nó sẽ đau dễ sợ. It started hurting. Okay? So, I could not take the pain. The first time in my life, lần đầu tiên mà mắc cỡ dễ sợ. Cái bàn tọa nó đau không thể tưởng. I discovered that the buns hurt so much. Okay, and then the legs were so painful. But không ngờ cái chân nó đau. I never could imagine the legs would hurt so much. I thought I was over it. Mình tưởng là mình thoát được cái chân đau rồi. Because before I was able to sit for 3 hours, no pains. Thầy có thể ngồi 3 tiếng
mà không có đau đớn vậy đó. Thì mình y ngồi đâu ngồi đó chưa được 5 phút, mới 5 phút chân nó đau. Now I came to that place and 5 minutes into the sit, it hurt. So what to do? Làm sao bây giờ? And my neighbor, remember, mà người đáng gì đi duỗi chân ra, duỗi chân vô. He works very hard. He stretches his legs for 5 minutes, and then he bends his legs. And then 2 minutes later, he stretches his legs. And then he folds them again. Ông đó cũng cố gắng lắm. Lúc mà duỗi chân ra 5 phút xong đau quá, khi mà hết đau thì xếp bằng lại. So he's moving constantly. And I was getting so afflicted. Bước đầu thì nổi khùng. How can you meditate and move like that and make noises and sighing and looking around and so I was going crazy. Xong đó ngồi nổi khùng, giận với sợ. I was so upset. Okay, someone at my own master's temple. Ông này trong cái chùa Vạn Phật đó. Okay, he's the one who's causing all these problems. Ngồi thiền như vậy. Xiển khờ. Thầy Hiền cả ngồi chịu nổi không? Khùng nó giận. I was so upset at that guy. Okay, where I said, I am not going to unbuckle my legs. Nhưng mà thầy nhất định không chịu duỗi chân ra. I refuse to unbuckle. I refuse to fidget. Thầy nhất định không có nhấc lên. Okay, so after 1 hour, sau 1 giờ the bell rang. Okay, I stood, I unbuckled, thầy duỗi chân ra, and then I had to go like this. Okay, chống lên. Okay, because I could sit for, I don't have to walk, không cần phải đi bộ. Okay, không cần đi nhiều, thành đẩy chân lên to relieve the pressure. Okay, because remember I was very arrogant, hồi đó rất là ngạo, không muốn cho ta biết là mình rồi. And then I sat for another hour. Lần thứ nhì, you think that it would be wise to get another cushion, right? Lúc đó giờ thứ nhì đáng lý là phải để cái gối, ngồi trên gối, right? But I said no, I want to show off. I'm not gonna sit on a cushion. Nhất định không có ngồi cái gối. Okay, so I went through that for another hour of hell. Luckily that guy left already. Giờ thứ nhì ông kia ông bỏ đi về phòng lại rồi. Okay. So I went through that thing, and so for 3 days I refused to sit on a cushion for 3 ngày. Nhất định không ngồi gối. Guess what happens? After the first day, một ngày đầu tiên, of course I couldn't sit for the whole duration. Đương nhiên thầy chịu không nổi, phải về bỏ ra chạy. So first day I sat for about 5-6 hours. I went back to the room. Ngày đầu tiên ngồi được 5-6 tiếng, ngồi về phòng lại. I checked my bottom. Coi thử ra sao. Okay, it is all purple. Nó tím luôn. On the third day, ngày thứ 3, still for 3 days I would not sit on a cushion. 3 ngày nhất định không chịu ngồi gối. Ngày thứ 3 đi về, it became black. Đi về nó đen thui rồi. Okay, so that's how I learned. That's my first meditation class. Đó là cái lần đầu tiên thầy đi học, tham dự cái lớp thiền. That's my experience. Okay, and I hated Chan retreats. Chan chi là từ đó tôi sợ cái thiền thất luôn. Okay. That Chan chi, I didn't participate. Cái thiền thất đó thầy không dám tới luôn nữa. Remember, the intro is in November, and the real thing begins in December. In December, I disappeared. Thì tháng 12, tháng 5 đó trốn, không dám tới luôn nữa. It's not until I became a left-form person
About a year later, rồi 5 sau thầy mới xuất gia. Okay? Lúc đó mới bị bắt vào thiền thất, and then I was forced to participate in a Chan. And I hated it every single year. Okay. Ở đó 4 năm trời, 4 năm là ghét cái thiền thất dễ sợ. So now we organize it every year for my beloved disciples. If you don't give up, that's when you learn. Cái thiền là hay lắm. Quý vị chỉ đừng có bỏ cuộc, quý vị từ từ sẽ hiểu. That's the beauty of the Chan, the meditation, the Chan technique we got from the Chinese. Okay. Just don't give up. Đừng có bỏ cuộc. I was doing it for all the wrong reasons of the world. Lúc đó thầy thiền là thầy vì cái mục tiêu nó rất là tầm thường, rất là soft. It's always about I was doing because I was flashy. Tại thích lè, thích khoe, thích hơn người ta. I wanted to be, I was flashy as a person. I want to be better than you. I want to show off. I want to have an edge on you. This my friend, when he meditates, he can read the girl's mind. Tại bạn của thầy lúc mà thiền có thể đọc được cái ý của bồ ổng á. So it's easier to pick up girls. Thành ra lè phụ nữ dễ hơn. Này nọ. Là he would show off to me that he can read my mind. Rồi thầy khoe với thầy nói là tôi đọc ý thầy. And so and so that's how we all get started. Ai cũng bắt đầu có những cái mục tiêu nó khác nhau như vậy. Okay. And it's okay. Rất thân thường. But the more you meditate, để quý vị càng ngồi thiền, you're willing to endure the discomfort, quý vị chịu khó nhận cái khó chịu, nhận cái đau. Okay? And don't give up, đừng có bỏ cuộc. You know what? If you do it long enough, cái thiền nó lạ lắm. This is the beautiful thing about Chan, the secret about Chan. Okay? If you do it long enough, you keep on doing it, and you sit there and you keep on and having discipline, cái vì có cái từ cái kỷ luật mà cứ every day you sit for an hour, một ngày ngồi 1 tiếng đồng hồ, and push yourself a little bit more, a little bit more, a little bit more, và cứ cố gắng hơn 1 tí nữa, because we all have our limitation. Tất cả chúng ta đó, ai cũng có một cái mức mình chịu đựng nổi trên nó thôi, okay? And every day, push yourself a little bit more. Every day, you have a chance to practice. Mỗi lần luyện như vậy đó, cố gắng thêm 1 tí nữa. A little bit more, a little bit more. That's all you do. Okay? Khi làm như vậy, something happens. Chuyện nó lạ rồi nó xảy ra. Your body gets healthier. Cái thân thể quý vị nó khỏe hơn. And your mind gets healthier. Và tâm quý vị nó khỏe hơn. It's healthier because your mind become free from, cái tâm quý vị nó bớt, nó khỏe hơn. Tại sao? Tại nó càng ngày nó càng bớt. It's less greedy, bớt tham lam. Less angry, bớt giận. You remember, you know, that office man during this intro to Chan class, cái ông mà làm văn phòng đó, he would come back occasionally. Ông trở về, thỉnh thoảng trở về. And every time he come back, he chose to sit next to me. Mỗi lần ông tới á,
ông chọn ông ngồi bên cạnh thầy á. And every time he sat next to me, he would fidget, he'd move, he'd sigh, he makes a lot of noises. Một lần làm như vậy là ông ồn ào vậy, sợ ông nhúc nhích, ông ồn ào, ông nghiêng ngửa lui. Sometimes he just just like this the whole time. Half an hour he's just like this. Enjoy himself. When I was struggling, đó mình ngồi cái bằng tòa nó đau không thể tưởng nữa. My bottom was hurting so badly. Never happened to me before. Chưa bao giờ mình bằng tòa nó đau độ như vậy. That's the first time in my life where my butt hurt so much. And the guy sat next to me and enjoying himself. Oh, it's so peaceful here. Cái thiền đường sao mà nó được an lạc quá. So every time he sit next to me, I was going crazy. I felt like mình nổi giận dễ sợ. Okay? And I have all the reasons in the world to stand up and walk away. Mình có lý do thì đứng dậy mình bỏ đi đi. Because he's driving me crazy. Okay? You're not supposed to meditate like that. Okay? Tại sao tới thiền đường lại không có làm những cái chuyện như vậy? I know. I just took it. Cắn răng mà chịu. Okay? And that's what happens. Eventually, nếu cái việc kiên nhẫn như vậy, eventually you drop the anger, tự động mình sẽ bớt giận. Because why? Because when it hurts so much, like tại sao vậy? Tại khi mà nó đau, when the bottom hurts so much, lúc mà nó đau như vậy, okay? All you can think of, I could think of, lúc đó chỉ thấy được cái đau thôi. I can't even see that guy. Nó tới, ông cuối cùng nó tới, mình làm lơ luôn nữa. He doesn't bother me, didn't bother me anymore because it hurts so much over here. Not that he doesn't bother me, my butt bothers me a lot more. Không phải là tại mình không còn giận ông, mà tại mình cái bằng tòa mà nó đau quá đi, không có thì giờ mà giận ông nữa. I have no more energy to worry about him. Right? Không còn có sức để mà giận ông nữa. What does it tell you? I drop my anger. Xả cái giận này lập tức. It's a proof right there. I didn't understand back then. Hồi đó thầy không hiểu chuyện gì xảy ra. But now looking back, I realize I dropped my anger, my irritation. Lúc đó mới thấy rõ ràng, trong 3 ngày đó mình tập, mình xả được cái sân hận của mình. Isn't it wonderful? For you ladies who get upset with your husband, những người phụ nữ mà hay giận chồng, giận bồ, what will happen when you get upset at them? No, you take a plate and you throw at them. Mấy cô mà chuyên môn giận, thầy biết, I know that already. I was married. Lấy cái gì mà quăng chồng, right? You feel like that, right? And if you do that, guess what your husband is going to do? Khi mà vợ mình nó quăng gì mình, what do you do, sir? When your wife throws plates at you and bowls at you, duck? Yes, duck. Né, không trả lời, né. And then what else? And I would break too. I would break the lamps. Right? How dare you destroy my house? I can do it too. Okay? But if you can take it, if we can all learn, thay vì mình làm mình phá hoại như vậy, mình ngồi mình nhẫn. You sit and you cross your legs until it hurts. Lúc mà giận như vậy, xếp bằng lại cho cái chân trước khi nó đau luôn. And when you hurt to the point where you are no longer angry. Ngồi cho tới khi mà nó đau chân đến độ mình không còn nhớ tới cái giận nữa. And then what happens? The anger goes away immediately. Không còn giận. That's all it takes. Thì đừng làm như vậy.
And that's the secret of Chan. Cái đó là cái bí mật của cái thiền. Just bear it. Chỉ nhận cái đau thôi. Dễ sợ. I know all the teachers tell you, thầy biết những cái lớp dạy. I know, he said, oh, you can sit and you feel so peaceful. You feel so good. Baloney. How can you feel peaceful and good when the legs are hurting so much? Làm sao mà an lạc là khi cái chân nó đau này? And it turns out that you sit there long enough, quý vị biết khi mà ngồi chỉ có chân nó đau, until the pain goes away, cho tới khi mà cái cơn đau nó hết rồi, nó hạ xuống lại. Because the pain will peak, and then will go down. Like everything else in this world, tất cả mọi sự trên thế gian này, nó sẽ có một cái cực điểm của nó là nó sẽ hết. When it reaches its peak, I repeat, the pain will reaches its peak, it will die. It will reduce, it will go down. That's all it takes. Okay? That's how you overcome it. And after, when it reaches its peak, then it starts to die. This going down here, you eventually feel very good. Khi mà nó bớt đau rồi, quý vị bắt đầu cảm thấy nó rất là khoái lạc, an lạc, không thể tưởng được. The kind of peace, the kind of happiness that you never experienced before. Serious, that's my experience. Cái kinh nghiệm thầy như vậy, I experienced that. I was lucky. Thầy Hên nó nộ. All I knew back then was to sit there and bear it. Hồi đó thầy chỉ biết một cái thiền thầy là chỉ ngồi đó mà chịu nhận cái đau thôi, nhận cái khó chịu thôi. And then I lucked out because I would not quit. Cái hơi của thầy nhất định không chịu thua. I would not yield. Okay? I do not like to lose. Thầy không muốn chịu thua. Okay? And what happened is I kept on going through peaks and valleys. Thầy bắt đầu, every time you go through a peak and you break through, it decreases. Mỗi lần nó đau như vậy tới cực điểm, nó hết đau rồi. It felt so good. Thấy sướng quá đi. That's how I became addicted to meditation. Lúc đó thầy mới mê thiền như vậy. And I never could find anything that felt that good. Thầy không kiếm được cái gì mà nó sung sướng như vậy. It far exceeds all sensual pleasures. Hơn tất cả những cái khoái lạc của thế gian này. Except for sex. Trừ cái tình dục. The difference between a Chan bliss. I know I'm not supposed to talk about sex. But then, because I'm a monk, remember? But in the spirit of Chan, we talk about anything that interests you. Như là thầy dạy thiền nó khác. Ở chỗ là thầy dạy bất cứ cái gì thích gì thì mình nói về cái đó. Because there's no holds barred in Chan. Cái thiệt sự cái thiền tông nó không có gì mà nó bị kẹt cái gì hết. Okay? So, what's the difference between sexual pleasure and a Chan bliss? Does anyone know? Cái sự khác biệt giữa cái khoái lạc với cái chuyện tình dục với cái thiền lạc nó khác như nào? What is the difference? Yes. Ah, this lady knows. Very good. See, it's a trick question to see who's going to bite first. Đó là câu hỏi để mà gọi là câu hỏi trick question. What's a trick question in Vietnamese? Hả? Câu hỏi lương lẹo để coi thử người nào khờ dám trả lời trước. To see who's naive enough to take a chance. Sexual pleasure is very intense. Cái chuyện tình dục nó rất là mạnh, very, very, very intense, right?
Okay, the chan is a lot lighter. Nó không cái thiền lạc nó không có thô. You look at it as coarse and subtle. Okay, cái sướng của cái thiền lạc á, nó nhẹ nhàng. Cái sướng của tình của nó nặng nề. Okay, so this lady says that it doesn't last long. Thứ nhất á, I have to if you meditate long enough, you see the difference. Khi mình ngồi thiền đủ lâu, thì mình sẽ có thể thấy sự khác biệt. Tình dục á, it's very intense, okay? But it's very coarse. Nó khoái lạc như điều nó thô. Cái thiền lạc á, it's much more lighter, okay? It's like denseness. If this is dense, this is silk. Okay, and cái nặng nề, cái thô với lại cái vi tế nó nhẹ nhàng. There's a short duration. Cái sexual pleasure actually is very short duration and then it decreases, right? Nó rất là mãnh liệt, xong nó bớt. It decreases. Where chan is not as intense, but it's much broader. You feel good throughout your body. Cả cái cơ thể mình nó rất là khoái lạc. Okay? And it lasts a lot longer. Và nó dài. It might last for, I was addicted to it because lúc đó thầy thiền tại sao ấy? I would sit and endure the pain for, let's say, 3-4 hours. Chẳng hạn thầy ngồi chỉ nhận cái đau 3-4 tiếng đồng hồ. 3-4 hours of pain. And I would feel good for 20 hours. Chỉ đừng đau có 3 tiếng đồng hồ mà sung sướng cả 20 tiếng đồng hồ. And I was reading and said, wow, this is such a cool thing. 3 versus 20? Oof, I choose 20. Hồi đó tham dễ sợ lắm. I was willing to endure pain for 3 hours to feel good for 20 hours. Okay? So the truth of the matter is that if you understand, if you have the chan bliss, quý vị mà thấy được cái thiền lạc rồi, you will also discover that the higher samadhi level, khi còn khám phá nữa, cái trình độ định lực quý vị càng ngày càng cao đó, cái thiền lạc càng ngày nó càng sung sướng. Actually, your chan bliss improves as your skills improve. Quý vị càng thiền càng giỏi, định lực càng cao, thì cái thiền lạc càng ngày nó càng sung sướng hơn. So actually sexual pleasure, it peaks and then it dies. Okay? Whereas the chan bliss, it keeps on increasing. Thành thật nói quý vị, cái chuyện tình dục á, nó có chừng này thôi à. Còn cái chuyện thiền lạc càng ngày nó càng cao. So at first, it's not comparable. But once you get over here, okay, it's no more comparison. Càng ngày quý vị càng tu càng nhiều, càng luyện càng nhiều, quý vị càng thấy cái thiền lạc đó, that's why the monks and nuns can drop the sexual pleasure. Because if you practice, you can become celibate. It's very easy. It's rather easy to become celibate. Bởi vậy, you see, if you practice meditation, the monks who practice meditation, it's much easier for them to remain celibate. For this reason. Am I making sense to you? It's not imagination. Cái này không phải chuyện tưởng tượng. Okay? That's why we can remain celibate if we choose to. Yes. Yeah. What do we focus on? You want the book's teaching or my teaching, my experience? Câu hỏi lúc mà chưa ngồi thiền á, mình suy nghĩ cái gì? Okay. There are two phases. Okay, in chan there are two phases. Cái thiền nó có hai cái giai đoạn. Okay?
The two phases in meditation, which are what? Là cái gì? Chỉ và quán. Stopping and contemplating. So when you meditate, the first thing you need to do is to stop. Thành lúc quý vị thiền đó, việc đầu tiên quý vị làm á, what happens even no matter what you do, even if you don't know about it, quý vị không biết, it doesn't matter. That's why we don't talk about these theories, because it happens naturally. Là cái chỉ quán này không phải là cái lý thuyết, thành thì thầy ít dạy lý thuyết như vậy đó. Thành lý thuyết nó không quan trọng. Quý vị không biết cũng có những even if you don't even know about these concepts, it happens naturally. Nó tự động nó xảy ra như vậy. When you sit and meditate, naturally you go through a stopping. Quý vị mỗi lần quý vị ngồi thiền đó, tự động quý vị đi qua một cái giai đoạn chỉ. What is stopping? All your thoughts die. Cứ ngồi tự động cái tư tưởng nó chết. Okay? So what do you contemplate on? It doesn't matter. Whatever you contemplate, eventually they all die. Okay? Yeah, eventually you just die. Okay, for us beginners, the the thing that doesn't die is the pain. Okay? The rest dies. Này cái việc thấy cái chỉ không? Lúc mình ngồi chỉ á, thì lúc cái chân nó đau á, rồi tất cả những tư tưởng khác nó chết từ từ, nó chỉ còn cái đau thôi. So you focus on what? Whatever you can. Okay? Thành tự động á. People say, oh, smile, oh, breathing, oh, recite the Buddha's name. Người ta nói quán hơi thở, quán Phật, niệm Phật, quán thần chú này nữa, tụng thần chú. But all those, they will naturally focus on the things that draw your attention. It doesn't matter what I tell you. If you like to. Okay? It's not so much focusing. It's about doing it. Does it make sense to you? It doesn't matter what you focus on. You just don't quit. So in stopping is that you sit long enough, thành cái việc ngồi thiền á, cái việc ngồi đủ lâu á, your thoughts will decrease. That's called stopping. Is it clear? Cái chỉ này chỉ có nghĩa cái việc ngồi đủ lâu tự động bớt vơi tư tưởng nó sẽ vơi. That's all. I can be fancy and teach you the number one methods of Chan, number two methods of Chan. Now I teach you number three, number four, number five. We have about 10,000 different ways to teach you how to do Chan. Okay? It doesn't matter. You just sit there and wait. Sit long enough and don't quit. Cái thiền là gì? Nó đều không cần quan trọng, phương pháp không quan trọng. It doesn't matter what you do. The most important thing is to bear it and don't quit. Cái quan trọng nhất chỉ là nhẫn nó. Bear discomfort, don't move. Okay? Ngồi đó đừng có nhúc nhích, nhẫn cái đau. Tell yourself, I'm going to bear it. I'm going to sit there. Nhất định chịu đựng. Okay? Chịu đựng nó. Okay? Yes. It's better. Yes, it's best to sit in full lotus. Tốt nhất là ngồi trong kiết giặc. Okay? And so you do stopping, you go through a phase called stopping. Thành cái giai đoạn đầu tiên hết gọi là cái chỉ, trừ quan. Okay, the Chinese, this is from a Chinese teaching, a Chinese Chan. Chỉ quán, trừ quan, meaning you stop your thoughts, tự động những cái tư tưởng nó chết. You don't stop anything, you just let it die.
That's all you do. Just like a pond. You sit there, eventually the water will settle, okay? All the sediment will settle to the bottom. That's all that happens. Giống như cái nước thì đi nước vậy. Nước từ từ nó đọng, những cái cặn bã nó từ nó đọng xuống dưới đáy. That's all you do. Ngồi đó mà đợi. Because you wait, you endure. And when you are able to stop, then you contemplate. Xong quý vị khi mà chỉ được rồi, ngừng được rồi, thì bắt đầu quý vị quán. Okay? Now, whatever the method now matters. Lúc này cái phương pháp nó quan trọng. Is that clear? So it depends on your level. Thành tùy cái trình độ của quý vị. Okay? Does it make sense? So, if we teach you, let's say I teach you a fantastic meditation method called the 42 hands and eyes. Hàng như thầy nói, thầy sẽ truyền quý vị dạy quý vị cái phương pháp luyện thiền này gọi là 42 thủ nhãn. Okay? It's a very very secret Chan practice. Cái này một cái phương pháp luyện bí mật của thiền tông. Yes, there's such a thing. We only transmit it. You cannot practice it. It's only to the people who receive transmission who can practice. Cái thủ nhãn này có những cái người được truyền mới được luyện, không có quyền luyện. Okay, it's called secret practice. Okay, cái đó chỉ bí mật, không có truyền người khác. And or we can teach you the hoa thổ, hoặc là dạy cái vị phương pháp tham thọ đầu. Okay, all the lots of practice, different ways. Okay. This you still have to go through these phases. Bất cứ phương pháp nào, quý vị phải qua hai cái giai đoạn đó. First, you have to empty your mind. Stopping meaning reduce the thoughts. Chỉ có nghĩa là quý vị bớt suy nghĩ. Okay? Your mind clears up. Cái đầu quý vị nó bớt. It clears up from your fear, from your worries. Cái óc quý vị nó không có còn ưu tư, nó không còn sợ. Okay? That's called stopping. You stop all these unnecessary thoughts. Mình ngừng lại những cái tư tưởng mình không cần thiết. Okay? Now, all these unnecessary thoughts that occur in your head, can you have any control over them? Thì bị có cái tự chủ được không? They come and go as they please. That's how you discover. Quý vị ngồi đó tự động thấy nó tới xong nó đi, nó tới xong nó đi. There's no pattern. Okay? It's just come and go. They come and go. Okay? Nó đi loạn sang ngầu hết á. So can you try to control them? There's no way to control them. The only way is do nothing. Let them die. Okay? Cũng giống như just when your wife is upset at you, don't do anything. Wait until she calms down. That's the best policy. Don't provoke her, right? That's how experienced married men, men who are married long enough, they discover you just wait. You don't do anything. So now she wants a divorce. Yes, honey. She wants half of her thing. Yes, honey. No, come to think, I want 70% of the asset. Yes, honey. How about 80%? Yes, honey. You love me that much? Yes, honey. Oh, I know we can make up. Yes, honey. Okay? You wait. They take care of themselves. That's a Buddhist wisdom. Cái Phật giáo mới hay lắm. Mình chỉ đợi thôi. Mình không làm gì hết. Okay? That's stopping. You don't do anything. Cái chỉ là mình không làm cái gì hết. And then the contemplating. Xong phần thứ nhì, once you are able to stop, now you can focus on what you do. Lúc đó mình mới chú tâm được.
So then you go back to what we teach you. Đó trở về lại. You focus on your navel, chú ý tới cái đăng đề. You focus on your breathing, chú ý tới hơi thở. That's when it works. Okay? Before that, unless you stop, you can't do much. Tại cái thực tế của thiền là tới khi mà quý vị có được chỉ rồi, quý vị quán được, quán hơi thở cũng vui. You say, I can contemplate my breath, but if it hurts so much, forget it. You can't contemplate anymore. Okay? So you understand the process. Quý vị thấy cái giai đoạn nó rất thực tế. It's very, very practical. It's not theory at all. Okay? You have to stop. You have to wait. You have to wait until it dies down. Mình ngồi mới đợi. And once you have, you see how you're able to, your head is clears up. Then you can see how you're able to concentrate. Khi mà cái óc quý vị nó bớt suy nghĩ rồi, tự động quý vị thấy mình có thể chú tâm được. It's all natural. You can't sit there. How come? Why is my head so full of thoughts? Đừng có ngồi đó mà than tại sao cái đầu nó suy nghĩ hoài vậy? Why am I gonna, this meditation is not doing anything for me? That's a thought as well. You see, this is way. Just like your wife, when she's upset at you. Yes, honey. Yes, honey. Okay. It takes a married man to appreciate my lesson. So only one man here, I taught him about how to deal with the wife. You're welcome. Unfortunately, I don't have a wife now. You don't have a wife? Shucks. Okay, I will teach the ladies how to deal with the husband. Yes, yes, master. Yes, yes, honey. Okay, any questions? That's all. Meditation is that if you're able to bear it, then all the head will clear up. And that's when you experience childless. Khi mà quý vị đời cái đầu mình nó trống, từ từ nó chết, những từ từ nó chết rồi, đó quý vị thấy được cái thiền vị, then you naturally will experience childless. Don't have to seek for it. Không tham, không cần tham. Okay? Just do it. So my message to you today is do it. I would highly recommend you sit for an hour every single day. Don't worry. It's time well spent. Thành thầy khuyên quý vị mỗi ngày tin thầy đi, chịu khó đi. Even though you're so busy, mặc dù bận quá đi, không có thời giờ đâu nữa, right? You're so busy, so much work. You sit for an hour, I guarantee you, thầy cam đoan quý vị, for investing an hour of your time, take a bit time from your busy schedule, sleep an hour less, bỏ một giờ ra, bớt ngủ một tí, bớt làm việc một tí. You will find out you have so much more stamina. Quý vị khám phá ra có nhiều cái sức hơn nhiều. And your head is so much clearer. Mà cái đầu quý vị nó nhẹ hơn, nó sáng hơn. Therefore you're so much more productive at work when you work. Vì làm như vậy, quý vị óc quý vị sáng, quý vị sẽ làm việc được nhiều hơn, mà hữu hiệu hơn. People of the world are used to grinding it out. Người thường người ta chỉ là cày thôi. Okay? He's so used to grinding it out. The Chan people are much better. They find a better way to do it quicker, more effectively. Người mà biết thiền, có công phu thiền, ta sáng hơn là ta làm việc lẹ hơn. They're so much faster at solving problems. Really. Okay? Yeah, it's so funny, huh? Yes. Yes, in part. For maximum effects, sit in full lotus. Cái bí mật là cái thiền tông mình là ngồi kiết giặc. Sit in full lotus. So train yourself to sit longer and longer and longer. Càng luyện tập ngồi càng ngày, cái kiết giặc càng ngày nó càng lâu. Sit longer and longer and longer. That's all you do.
all will take care of self. Tự động nó sẽ really. That's chant right there. Cái thiền nó hay vậy đó. You should sit. You don't do anything. That's the ultimate practice, the ultimate chant method. Every single chant method is not beyond that. Đó là cái căn bản của cái thiền tông. It's the foundation of chant. Sit there, full lotus, don't do anything. Do not quit. Đừng có bỏ cuộc. And then you will find great things. Tự động thấy. You feel so happy, feel so blissful. Nó khoan lạc dễ sợ lắm. That's what. And I was so lucky because I endured and I discovered the pleasure I never had before. It gets so much more better and better and better and better and better. Fascinating. Thì nó là dễ sợ. Càng ngày nó càng sướng. Remember, it peaks. The sensual pleasure, it peaks. Chant pleasure, chant bliss, it increases. Okay? Your mind, if you don't do chant, your mind can be so fast. Cũng tương tự như vậy. Khi mà quý vị không thiền, cái óc quý vị nó lẹ chừng. You can be so fast, it's much. But when you do chant, your mind is a lot faster. So much faster. Óc quý vị khi người có thiền đó, nó lẹ hơn nhiều. So much faster. Give an example cho thầy cho cái gì một cái ví dụ. There's a Wing Chun master, martial arts teacher, Chinese. When I was at CTTD trong hệ thống Vạn Vật Thành, có một ông thầy dạy Wing Chun. You know Wing Chun, the martial arts that are very fast with the hands. Huh? Wing Chun. No? Anyone see the Yip Man? You guys don't see movies at all? Am I the only person who goes to the movies? No? No one likes martial arts movies? Không ai thích cái phim võ hả? Phim kung fu hả? Oh my God. You guys are weird. Okay, go look up the Yip Man, IP, Yip Man. Yeah, that's right. Bruce Lee is a Wing Chun, that's correct. Excellent. See, this man knows. See, men, we know. Today we only have women, by the way. Anyway, so this is a Wing Chun master. He walked at the temple. The temple, I was sitting on a desk, and he says he's looking for a place to hold his class. Tới chùa là phải muốn kiếm cái phòng, xin mượn cái phòng để mà dạy võ. They do that at temples, you know, like the Japanese temple close by, they have kendo, sword class. She likes kendo. Cái chùa Nhật có cái lớp dạy kiếm. If you like kendo, go over there and learn. Oh yeah, it's on is it hill? On Del Mar here, turning to hill. It's about a quarter mile away, half a mile away. Okay. Anyway, so came to the temple, and he's a Wing Chun master. He says, I'm looking for a place, a low rent, so that I can teach my class. We have 20 students. Ông có 20 người học trò. He walked in there, you know, and you know, Wing Chun is very fast. They use their hands extremely fast because close combat, okay, close quarters combat, okay. It's very fast, and he walked in there, and ông vào đó, I see him move. Just like the $6 Million Man. I know you don't watch movie either. Anyone saw the $6 Million Man? Yeah, see, that's one. Yeah. See, you dating yourself. Okay? See how they go slow motion in the movies? That's how I saw him. That's how fast the mind is. Nó lè, cái óc mình nó lè đến độ như vậy. Thầy thấy ông đi vào lúc như vậy, slow motion.
That's how fast your mind can be. Nó lẻ, nó độ như vậy. Cool. And also, my student asked me, Master, teach me how to recite the Great Compassion Mantra, tụng thần chú. People say the mantra is 84 lines of Sanskrit, 84 hàng. People can go as fast as 17 seconds, đọc 17 giây là xong. Okay. Usually it's half a minute. Thường là 30 giây. 17 seconds. Some goes down to 10. I went down to 13. And then my student go to 6 seconds. Okay. Can be even faster. That's how fast the mind is. Nó lẻ dễ sợ. Okay. Imagine if how quickly your mind is, so you can look at the problem, you can solve it a lot quicker. Em thấy mình giải quyết nó lẻ hơn. Okay. Anyway, time is up. Thanks for coming. Let's take a break and go to lunch. Hết giờ rồi. Mời quý vị đi nghỉ trưa. Yes? Okay. Thank you. Yes. We'll help them to Yes. The ceremony tomorrow? What about it? Oh, that's because I moved now. My phone is somewhere.